Hello mọi người, hôm nay mời mọi người vào bếp để cùng nấu một món ăn đậm chất miền Trung, mì Quảng gà nha. Mình sẽ làm món này theo một công thức truyền thống mà mình học được từ quyển sách Những món ngon Việt Nam mà mình tình cờ mua được trong chuyến thăm bảo tàng Đà Nẵng vừa rồi. Sách xong ngữ pháp Việt về nấu ăn, trong này có về mì Quảng, có đủ thứ hết. Công thức này thì dễ thôi, với cách làm đơn giản, dân dã và không cầu kỳ. Mình nghĩ là khi xem xong thì ai cũng có thể làm được. Mà mùa hè của các mầm non nhà mọi người như thế nào rồi? Chứ với mình thì đi đâu cu cậu này cũng bám theo hết á. Hôm nay thì em Taco đang cùng với mẹ đi chợ để mua gà về nấu món mì Quảng nè. Gà mua về mình đã sơ chế sạch sẽ và chặt ra từng miếng vừa ăn rồi. Giờ thì chỉ để đó cho ráo nước thôi. Tiếp theo thì mình sẽ chuẩn bị một cái túi Ziploc để cho củ nghệ và củ nén vào nha. Giã nghệ mà không cẩn thận là sẽ dễ dính vào tay nè và rất là khó rửa, nên mình cho hết vào túi Ziploc, vừa sạch mà lại còn dễ dọn nữa. Ở Việt Nam thì củ nén rất là dễ tìm rồi, hầu như là chợ và siêu thị nào thì cũng có bán. Nhưng đối với các cô chú và anh chị ở nước ngoài, nếu không có củ nén thì mọi người có thể thay thế bằng hành tím và tỏi nha. Sau đó mình sẽ lấy một nửa củ nghệ và củ nén đã giã nhỏ và ướp vào gà. Phần còn lại thì mình sẽ để dành, một chút nữa mình sẽ phi lên cho thơm ha. Ướp gà với một chút muối, một chút nước mắm và một ít đường. Sau đó trộn lên tất cả để cho thấm gia vị và mình để yên đó trong khoảng 30 phút. Trong lúc đợi gà thấm gia vị thì mình tranh thủ đi lột trứng cút nha. Hôm nay mình có sẵn một vỉ trứng là 30 trái đã được luộc chín rồi nè. Và món mì Quảng này cũng có thể đi kèm với nhiều topping khác nhau như là tôm và thịt. Mà món mì Quảng này cũng không thể thiếu rau ăn kèm ha. Phần rau hôm nay mình chuẩn bị bao gồm rau cải non, rau bắp chuối bào, xà lách, thêm một chút rau quế và rau húng lủi để cho thơm nữa. Ngoài ra thì mình còn chuẩn bị thêm rau nêm là hành lá và ngò. Công đoạn tiếp theo là mình sẽ phi thơm nốt phần củ nghệ và củ nén còn lại cho thật là thơm và dậy mùi nha. Mình cũng cho vào đây là một thìa cà phê bột màu điều để tạo màu cho món ăn được đẹp hơn. Món này mà có dầu đậu phộng để phi nữa thì mới đúng chuẩn là hương vị của dân xứ Quảng ha. Mà dạo này mình đang bận chăm em Taco nghỉ hè nên chưa có dịp để đi mua. Thôi thì dùng dầu ăn thường cũng được ha. Mình xào cho gà thật săn lại rồi mới chế nước sôi vô nha. Nước sôi sẽ làm cho gà không bị tanh đó mọi người. Sau đó mình cho trứng cút vào, đậy nắp lại và hầm với lửa nhỏ trong khoảng 20 đến 30 phút nha. Tùy theo sở thích mà mọi người có thể canh thời gian nha. Khi chuẩn bị ăn thì mình nêm nếm lại lần cuối cho vừa miệng rồi tắt bếp nha. Đến đây thì món mì Quảng gà của mình cũng đã gần xong rồi nè. Giờ thì mình sẽ chuẩn bị thêm một chén nước chấm tỏi ớt để ăn kèm ha. Món này mà có chén nước chấm đậm đà thì là đúng bài luôn á. Cách pha nước chấm tỏi ớt của mình cũng đơn giản thôi. Tỏi và ớt mình sẽ giã nhuyễn, sau đó cho thêm một muỗng đường, 2 muỗng nước mắm và vắt thêm một miếng chanh. Khuấy đều lên là xong rồi. Vừa có vị chua, cay, mặn, ngọt. Chấm miếng gà nữa là hết sảy luôn đó mọi người ơi. Giờ thì mình chỉ cần sắp xếp rau sống ra đĩa nè.
gồm đủ loại như xà lách, bắp chuối bào, rau húng và cải non nữa. Rồi chuẩn bị thêm bánh tráng mè nướng nữa nha. Thêm một chút đậu phộng rang đập dập nữa. Cuối cùng là phần mì Quảng, mình trụng sơ rồi sắp xếp topping lên. Vậy là món mì Quảng gà nhà làm của mình đã hoàn thành rồi nè. Nếu mọi người có công thức và cách làm nào khác nữa để cho món mì Quảng lên một tầng cao mới, thơm ngon hơn thì chỉ cho mình với nha. Mình rất là thích nấu ăn và luôn sẵn sàng đón nhận comment của mọi người. Mì Quảng mới đi Huế về là yêu cầu mẹ trẻ làm mì Quảng để ăn ở nhà. Trước nhất là phải chanh. Bây giờ rất là thích ăn chanh, hơi nhiều chanh, bỏ rau. Nhiều rau mới ngon. Nhiều rau. Bây giờ là cần ăn nhiều rau. Không quên bánh đa, nó phải vừa, nó phải giò, nó phải đấy, vậy mới đầy đủ. Nước coi. Cà mềm ngấm không? Ngon ha. Hồi sáng em ăn một tô rồi về em ăn thêm nữa. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Nhớ xem những show mới và trước đây trên kênh Mẹ Trẻ, Bố Già.